phải là cái tu hành, cũng như là chả phải là đi đến đất Phật để đảnh lễ Đức Phật hay là học kinh Phật này kia. Thì thử hỏi là trong cái tương lai ai mà đi theo cái đoàn bộ hành này mà ủng hộ cũng như là cúng dường mãi, đúng không? Đó, thì chắc chắn là Phước Nghiêm thuê một cái đội nấu ăn đi theo như vậy, đó là một sự tính toán rất là kỹ lưỡng từ Phước Nghiêm rồi. Mình có TV cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi nha. Nếu như có thông tin gì mới thì Có TV sẽ tiếp tục cập nhật cho các bạn xem.